Hello everyone, gonna do a walking tour of Saigon Center. Let's go. I need shoes because the ones I have, the ones I have are what are they called? Espadrilles. It's made of fabric, so it's all wet. It's wet so easily. Just got done eating bún bò. It was okay, not the greatest. Now it's time to play Frogger again. God. So many cars. Saigon has a lot of cars and really narrow streets. It's quite a pain in the butt. And this car is like just parked in the middle of nowhere for some reason. And now people are getting pissed off at him. Well, let's just go. Well, not yet. Oh my goodness. Narrow passage. Oh man, this is not a good place. Mình đi xuống này một tí nữa đi. Okay, I think this would be a better place to turn. Oh boy. So many buses and vans and cars. It's dizzying. Chỗ này khó băng qua đường quá à. Bây giờ làm sao? Còn kìa. Cái này nó đi hoài. A lot of people are like looking at the Osmo Pocket because it looks different. It's really small. It's noticeable, but it's not like in your face noticeable, so. Alright, let's go for it. Here we go. Wait, is this? Ủa, sao nó để là Takashimaya? Cái này là... cái này cũng là Takashimaya hả? Oh, so this is probably part of Takashimaya Mall. Mình đi rồi mà, có đâu. Yeah. He's asking me to put on a mask. Please hold and record. Alright, just putting on my mask. So this mask, I really like it. It covers, you can breathe. Alright, let's go. Yeah, this mask is cool. You can breathe. Like it doesn't get all up in your nostrils. Bây giờ mình đi hướng nào? Chắc mình đi hướng này nha. Ở dưới này không có gì hết. Chắc nữa anh muốn mua coffee cho anh thức dậy. Coffee cho thức dậy. Anh hỏi rồi. Hả?
bác ơi. Dạ. Dạ anh hỏi nè bác. Yeah, Bo. My dad's on the phone. Yeah. Yeah, feel better. Con đỡ không? Bố mẹ đi Vũng Tàu mấy giờ? Chưa, chưa đi Vũng Tàu. Mai mới đi. Ok. Mai mình đi Vũng Tàu. Cuối tuần Bắt sau. tâm cho mày gửi cái hình sức khỏe để ông làm cho cái bằng theo window á. Bố đừng có lo bắt tâm chứ nói như vậy mà kệ mày đâu cần mấy cái đó làm gì. Rồi thì không có làm gì. Nó không có làm đâu, đừng có giờ người ta đang bệnh mình chuyện gì không có nó gì đâu quan trọng đâu mà làm. Ok được rồi bố chứ nói chuyện với bác tao đừng có lo mấy cái chuyện đó. Ok nha. Dạ ok bố. Dạ bye. Dạ bye bố. Cái đi nha. Rồi. Dạ bye bố. Chừng nào mày đi về Quy Nhơn? Chưa, cuối tuần gần đây con đi Hà Nội. Ủa sao không mang cái này đẹp nè. Mà đứa 19 triệu. Oh my Cuối god. tuần mày đi Hà Nội hả? Dạ con đi Hà Nội. Con đi Hà Nội đó, lúc mà con về xong này nọ đó hồi mình sắp gì á, what's the word? Sửa soạn á, đó hồi đi, đó hồi cái nói bố. Bác ơi, cái chương trình là cuối tuần sau mời hai bác đi Quy Nhơn chơi với con. Đi Hà Nội. Why are we walking in the lingerie section? Dạ. Dạ. Đi Hà Nội xong rồi khoảng thứ ba tuần sau là tụi con về Quy Nhơn. Thứ ba tụi xoay về Quy Nhơn. Sao mày đi? Ok. Sao mày đi? Dạ, dạ bác, dạ. Cái đó là mình tính sau, lúc mà con về Hà Nội á, mình tính cái chương trình đó sao? Dạ. Quy Nhơn con alo bác. Dạ. Dạ, dạ bác. Trời ơi, cái chuyện gì mà đi ngang này ghé chút xí nữa. Bận quá hả? Chút xí là 2 ngày. Bận quá hả? Trời. Alright, so I like walking in the mall. Why? Because you're not in like the midst of all that traffic. It's hot outside and it's sometimes it's rainy, humid, muggy. So yeah, the mall is definitely a nice reprieve. Okay, so em muốn đi đâu bây giờ mình đi lên hay sao? Mình đi lên. Mình đi lên cho cái ok. Rồi sao mình đi hướng này? Alright, we're gonna go up. Mall's kind of empty right now. Em nghĩ chỗ bún bò đó nó làm sao? Nó thấy nó cũng trung bình à. Nó không ngon, trung bình à. Mình ghé vô Adidas được không? Dạ được. What's this? Cái tiệm này tiệm gì ạ? Rồi cho ghế. Should we go in here? Hay là mình vô Adidas? Cho con vợt không giờ. Anh không thích mang kiểu hộp oh no, nó có giày. Anh không thích mang hiệu Converse mà mình vô coi cũng được. Ok, cái nó có giày bên đây nè. Let's check out some shit. Right there, phở, phong, khách. Whoop, this ends the walk. Thanks everyone. Use. Hello. I'm not sure what store this is, but I'm just looking for some shoes. Anyway, let's go.
They have all types of stuff here. Ok, được rồi, mình đi chỗ khác đi. Không thấy gì hết. I'm not like familiar with half of these brands. I don't know where they're from. But they have a lot of stuff though. Get in a good walk so that I can eat again. Mình đi bao nhiêu để cho đất nó ăn nha. Ăn tiếp nha. Ok. Ok. Anh muốn mấy giờ ăn tiếp? I don't know. Mình chỉ đi bộ coi có hơi đói bụng đó mình tính sao. Em muốn coi tiệm nào? Có cái tiệm. Cái giày Crocs nó xấu lắm mà nó mang thoải mái lắm. Em biết không? Em muốn nói xin chào thằng Eric không? Nó là một cái VIP người coi của cái đài này. Just saying shout out to Eric for being a long time member of the Hi 411 TV channel or YouTube channel. I think that's for girls. Cái này là phụ nữ mà. Phương Nam ở đâu vậy? Bên đây nè. Em ơi, bên Nam bên đây. Wait, are these for women or men? I have no idea. Em cái này cho nam là phụ nữ gì? Dạ, nam nữ chung. Unisex. Cái này là nam nữ mang được. Ok. Dạ, nam có quyền nữ dưới xuống. Rồi bản này. Okay. Let's see. Tìm cho anh hay cho chị? Cho anh đó. Tụi em có 4D, đi mà tập hay đi sập? Yeah. Dạ. 4D là bản là đẹp nhất. Yeah. Cái này nam hay nữ gì? Dạ, cái form này không nữ đó. Ok, cảm ơn em. Let's go. So all the brands are same, hiệu giống nhau trang em ơi. Cái mall nào cũng hơi giống ha. Hay là mình check up Puma đi. Anh không thích hiệu Skechers. Cái này là Nike hả? Hay cái gì vậy? Cái này hiệu gì em? Đúng rồi, Nike. Puma. Nè, anh có không thích hiệu này. Được rồi mà. Em đi coi quần áo của em đi. Thì em muốn đi tiệm nào để coi quần áo của em?
Ừ. Mình đi kiếm coffee đi. Ủa hồi nãy bà nói gì vậy? Đi Ba đâu vậy? nói là sẽ kéo không Lúc mà mình về Hà Nội hả? Lúc mà mình về Hà Nội phải không? Ok. về từ Hà Nội á. Ồ mà em nghĩ là Quy Nhơn là Vũng Tàu đi Quy Nhơn nó có gần hay là nó có đi được không? Lái xe được. Xa, Xa lắm hả? Ờ. 700-800 cây mà. 800 cây số mà. Tại sao em phải xa thế? Có gì ở đây em muốn coi không? Em có thích có cái gì trong đây em muốn coi không? Ủa mà ở đây mình mua cà phê cũng không được nữa tại nó không cho mang. Không kìa. I know but nó mình phải Ngồi nè. hay gì tại mình đi bộ phải mang khẩu trang gì đó. Có gì trong tiệm này em muốn coi không? Okay, I think that'll conclude the Takashimaya walking video tour. Hold on, let me get one last shot. So this is what it looks like. Many layers or levels, and it's usually small. It's not like big. All right. Okay, that wraps it up. Goodbye, everyone.